gọi thợ đến để kéo điện cho anh thôi. Vậy cô có nhờ ai quay khu nhà cô hay là có nhờ ai ở gia đình không? Tôi cũng không biết ạ. Đây, anh đi theo tôi vào trong này nhé. Em Hoàng ơi! Em Hoàng ơi! Cái cảnh sát à? Đi vào đây anh. Mời anh vào đây. À, hôm nay tôi gọi thợ đến để kéo điện cho anh rồi đây. Vào đây. Mời anh vào nhà luôn đã. Vâng, tôi cũng gọi thợ đến để kéo điện cho anh thôi. Một lúc nữa tôi cũng phải lên cơ quan để làm việc rồi. Với lại tôi kéo một lúc tôi còn đi mấy nhà nữa. À thế à? Vậy thì nhờ các anh giúp tôi ạ. Vâng. Nãy tôi qua mấy cột bê tông tôi ngó qua thì bây giờ anh gọi là ra giúp tôi, cả tôi gánh nữa chôn cái cột tre kia thì anh em bắt đầu chọc cột để làm. Được rồi, vậy bây giờ tôi chôn mấy cái cột tre ra đằng cột bê tông đấy nhá. Vâng. Vậy phiền anh giúp tôi với. Vậy anh ở lại giúp anh ấy một chút nhé. Bây giờ tôi phải lên cơ quan để có việc luôn đấy. Vâng. Anh có gì hộ anh ấy với nhé. Tôi đi luôn đây. Vâng, bây giờ anh em mình đi làm thì có chốt cuộc kéo điện về dần. Được rồi. Đâu có đằng này anh? Còn bây giờ anh cứ chôn tôi mấy cột tre này, tôi đi kéo cột bê tông về đây. Được. Sau khi nó mình cho dây lên cao. Được rồi, để tôi chôn hộ anh mấy cái cột xe đây, không là anh kéo ở bên kia về. Anh, cái bóng điện chắc để ở bên này. Vâng, bóng điện một tí thôi. Vâng,
Tuyền anh đi kéo ở bên kia về giúp tôi nhá. Vâng, vâng. Kéo nhanh thế. Kéo nhanh thế. Vâng, kéo nhanh trên phủ đi mấy nhà cơ. À. Cái này chưa có điện đến đây đâu đúng không? Anh chưa bật. Chưa có điện đến đây đâu. Tí nó mới ấy đi. Cái cột này tôi cũng dựng tạm thôi, nếu nữa chắc phải thay cột khác. Tre này chắc không được lâu đâu. Mà cũng không an toàn đấy. Đây anh đi vòng qua kia để tôi đưa qua đây cho. Đây giúp tôi vào qua trên chỗ này. Trên cái xà trên. Rồi anh kéo căng. Cái này phải vòng qua chỗ này. Cái xỏ qua cái đấy chưa? Đấy.
Định vào chỗ nào, vào chỗ này hay là chỗ này? Chắc là bên này tiện mình mở cửa rồi. Anh thông cảm đi, nghe điện thoại. Vâng, anh nghe. Alo. Vâng, tôi về luôn. Vâng. Có chuyện gì anh? Vâng, bây giờ thì anh ở đây lắp xong với cái kia thì anh khá lắp được không thì tôi thì nhà tôi có tiếng Việt thì Cũng được. Vậy nhà anh có việc thì anh cứ về anh để lại đồ đây. Tôi bảng điện này tôi khắc lắp được. Vâng. Vâng, đây bảng điện đây các anh nghe. Giúp tôi một tí nhé. Vâng. Không để đồ ấy trong phố ấy, mai đi qua tôi lấy. Vâng. Cảm ơn anh nhé. Chào anh nhé. Tắt đầu dao đi đã. Đây mình đã đấu xong hết rồi. Chắc bây giờ mình lắp bóng xong là bên công tơ cái bật công tắc không có điện không. Bây giờ có điện rồi. Chắc bây giờ mình tranh thủ làm cái vườn rau đã.
Anh Nam Bộ ơi, sao tôi báo không mất tích ạ? Có chuyện gì chị ngồi xuống đây kể cho tôi nghe nào. Nhà tôi là thuộc hộ nghèo. Vừa mấy hôm trước, được hội nông dân xã tặng cho 6 con dê để chăn nuôi và kiếm thêm thu nhập. Nhưng khi sáng nay tôi đi cắt cỏ cho dê về thì phát hiện là bị mất một con ạ. Có chuyện như vậy à? Vậy cô có nghi ngờ ai quanh khu vực nhà cô hay là có nghi ngờ ai ở trong gia đình không? Tôi cũng không biết ạ, bởi vì chồng tôi thì đi làm xa, chỉ có tôi và bị chồng và một cô em nữa. Vậy cô đã hỏi lại mọi người trong gia đình chưa? Khi tôi đi cắt cỏ về và tôi phát hiện mất một con, tôi cũng có đi tìm và hỏi mọi người xung quanh nhưng đều nói không thấy, nên tôi mới đến đây để tìm các anh, nhờ các anh giúp đỡ ạ. Được rồi, tôi đã tiếp nhận thông tin của cô rồi. Bây giờ tôi sẽ cho người điều tra vụ án và tìm lại con dê đã mất cho cô nhé. Được, cảm ơn các anh ạ. Vậy xin mất anh, bây giờ tôi đi về tôi làm việc khác nữa. Vậy cô cứ yên tâm đi về nhé. Tôi sẽ tìm lại con dê cho cô. Nhờ các anh tìm lại dê của tôi ạ. Cảm ơn. Chào cô. Vâng. Quả bi này ra hết rồi. Thế mình cắt quả bi này về để ăn. Cái quả này to quá. Chỗ này cũng to, mình phải tỉa lá ra.
giờ mình ngâm gạo ở đây rồi, mình tranh thủ đi đón con ạ. Đi cẩn thận nhé, hôm nay mưa trơn lắm. À, con bây giờ con vào cắt cặp đi không nào? Đừng tắm rửa nhá, để bố đi nấu cơm và bố làm bánh. Mua thức ăn đây rồi, hôm nay mình ăn con loan không là làm bánh nhá. Ơ bố, thế bố làm bánh gì đó à? À, bố làm bánh xương bò ấy. Bố lấy cây cơm, đem đây cây cơm đỏ về làm lẫn với. Nếu mà tối nay làm mà ăn con ăn ngon, mai bố lại làm nhiều mang đi chợ bán nhá. Vâng ạ. Thôi, bây giờ con đi vào cắt cặp đi nhá. Xong rồi để bố đi nấu cơm nhá. Vâng ạ. Sơn ơi, bật điện lên cho bố với. Được rồi.
Con ơi, con học bài xong thì con đi tắm đi, xong là để bố gói bánh cho Hòa, hai bố con mình ăn cơm nhá. Vâng ạ. Ừ. Bố, con học bài được tắm xong rồi. À thế á? Vâng. Ôi bố làm bánh gì mà nhìn ngon thế? À, bố Dạy làm con bánh- làm bố ơi. Bánh trứng bò ấy, cái này khó gói lắm, con chưa biết gói đâu, phải mai bố dạy con sau nhá, bố cũng gói xong rồi, còn một cái nữa là xong rồi. Con giúp bố dọn cái này đi, không là ăn cơm con nhá, Vâng ạ. cơm để còn luộc bánh. Dọn xong chứ để bố bắt nồi bánh lên, không là luộc, không là ăn cơm nhá. Vâng ạ. Để con học bố dọn thế nào nữa. Rồi, con bắt bánh ăn cơm nhá. Vâng. Bố nó có dọn nhà mà bố làm cái gì mà màu được thế? À mà bố dọn đấy, bố có cái cây cơm đỏ cơm đen ở ngoài rồi cái này này, hôm nay bố đi lấy về để bố nhuộm nhé. Vâng ạ. Từ từ đó. Bố con ăn ra này.
Thế để bố cắt luôn hay là chắc là bánh chín rồi đấy. Đây là ăn bánh nhá. Đây là bố cắt ra. Đây là bố cắt ra, con ngồi đợi bố lấy bánh nhá. Đây là bánh chín chưa nào. Đây là bố xem bánh chín chưa rồi lấy bánh nhá. Vâng ạ. Đây là chín rồi đấy con ạ. Bố nhắc ra con thử nhá. Vâng ạ. Ui bố ơi, cái chín này nóng nhất. Vô đi nhá. Ôi, cần chờ nóng nguội không? Thơm lắm rồi. Không thật. Nếu mà ăn ngon thì mai bố gói nhiều không là mai đi chợ bán luôn ạ. Vâng ạ, ngày mai con cũng phải nghỉ học rồi. Ăn chút này là ăn nóng lắm. Con một cái ở đây mà bố. Nào. Nóng quá. Ui bố ơi, ấm ấm kiểu gì ấy. Nóng đấy. Bánh này nó phải nguội nguội cho ăn mới ngon, nếu để bóc nó dễ. Có phải bóc một quả nhé. Nóng lắm, từ từ lại con này. Con vào cái nhận này không bị nóng này. Em con này bé. Bố ơi, sao bố biết có bánh này đấy? À, thì trước bố còn bé bố hay làm bánh này mà. Ở đây bố, bố giỏi thế. Bây giờ bố bóc một quả cho con ăn nhé. Vâng. Nóng lắm, bánh này phải nguội ra bóc nó mới cứng cứng. Bây giờ nóng là nó mềm con ạ. Hồi xưa bố còn bé bố hay ăn bánh này á. Con để bố con để bố bóc cho. Nóng lắm đâu cô ạ, để bố bóc cho nhé. Vâng. Bố không sợ nóng à? Bố vừa bóc vừa thổi. Vâng. Nóng lắm, bố vừa bóc vừa thổi á. Vâng ạ. Ui bố một tím đẹp thế. Một tím đẹp nhỉ. Bố có cả màu đỏ đấy. Thật ra bố. Thế Lần bố đầu bóc tiên cho con nhìn nhé. thấy. Để cho con nhé. Vâng. Con cầm cẩn thận nhé, ra đi thổi nhé, nóng nhé. Con mời bố ăn ạ. Con ăn trước đây ngon quá. Trước đi, để bố bóc cái này nhé. Còn này màu gì đây? Con ăn không con? Có. Con cẩn thận nóng nhé. Còn này màu. Ui bố ơi, Ôi. cái của bố màu hơi cam là màu đỏ à bố? Cái lá cây này là màu đỏ nhưng mà hôm nay bố hái được ít quá. Thế nên nó không được đỏ mấy. Nhìn giống màu cam cam. Ngon quá. Ui bố ơi, nhiều cái này con sợ ăn không hết hay là hai bọn mình mang đi bán đi? Thơm con ạ. Hôm nay còn ít để ngày mai sáng mai dậy ăn sáng không là bố cắt đi, cái này cắt được lâu mà. Hôm thứ hai là con mình ăn dần nhưng mà hôm nào rồi bố lại gói nhiều, hôm nay bố con mình mang đi bán nhá. Vâng ạ. Hôm nay cứ để ăn lại. Ngon quá. Bố ăn miếng to thế à? Ngon quá. Đây là gọi ăn cơm no rồi đấy. Mình cho ăn cơm thì chắc là ăn được nhiều lắm đây. Cái cơm cấm này ăn ngon thật bố. Bố ơi, ngon thật á. Lúc nào bọn mình mang đi bán đi. Ăn nhiều vào nhá, hết hôm nào thích bố lại làm cho nhá. Vâng. Đó, hết cái tím này con lại ăn một cái màu đỏ nữa nhá. Vâng. Ngon quá. Nó ăn cho chị em nhé. Ôi, con ăn cơm xong bây giờ chắc con ăn nốt cái này để nước là no rồi bố ạ. Con ăn đi nhá. Vâng. Con thật bố ạ. Lần đầu tiên con được ăn
được bánh Con ăn được cái nữa không? Bố bóc cho con một cái nữa nhá. không, con chỉ ăn một bánh một cái thôi. Nó ăn đi là hai bố con mình mang đi cấp nhá. Cấp trong nhà không là sáng mai dậy không là ăn cái này không là đi học nhỉ. Con ăn không hả? Ăn nữa hả? Không, ăn nhau hả? Thế con đi rửa chân tay đánh răng rửa mặt xong là đi vào chuẩn bị hai bố con mình đi ngủ đấy nhá. Ngủ sớm mai là dậy sớm nhỉ. Để bố dọn dẹp cất đồ lại nhá. Ở đây, để cất bánh ở trong nhà. Ở trong nhà nhỉ? Để bố đóng cửa nhá.